រៀបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃហ្នឹងយើងមានមុខម្ហូបថ្មីទៀតហើយគឺលឹកនិងល្ពៅដុតនៅក្រោមដីជាមួយនឹងមាន់និងបង្គាហើយចង់ដឹងថាម្ហូបហ្នឹងងាយស្រួលធ្វើឬក៏ពិបាកធ្វើបែបណាហើយមានរសជាតិឆ្ងាញ់យ៉ាងម៉េចសូមតាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នាមាន់យើងបានចិញ្ច្រាំហើយហើយយើងត្រូវការគល់លក្រីនិងរំដេងឥឡូវយើងទៅធ្វើការកាត់គល់លក្រីនិងរំដេងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយបងប្អូនឡើយចក្រីនិងគល់ដេងយើងបានជីកនិងកាត់ហើយបាទយកធ្វើម្ហូបទាំងអស់គ្នាត្រីមានរំដេងហើយយើងបានលាងស្អាតហើយនឹងម្ទេសឥឡូវយើងចាប់ដើមផ្សំគ្រឿងដើម្បីឆាមាន់ដាក់ក្នុងល្ពៅយើងដាក់គល់លក្រីទៅដាក់ដីណាទាំងអស់តោះបងប្អូនឥឡូវគ្រឿងយើងចាប់ផ្ដើមឈ្ងុយហើយគល់លក្រីយើងក៏រៀងស្ងួតល្អដែរ
hay là dân cứ chập đam đã xanh mòn ấy nhom cặp riêng thông thông là mình tách vòng tại làm bây dân đã nông lập tới việc rồi hộp tam đậm sao súp chế ngon còn chón là mày ở việc đốt chiết căn là nhanh món miếng trà cho anh ấy thì tất cả đạn lục bơ ní làm bấy tục vô tật đốt nước nóng nào để dân ăn chinh này lấy chặt tay mua món trà là con lực đây vậy mình khăn ngồi nằm bóng conហើយយើងចាប់ផ្ដើមគ្របវិញចេះទៅដើម្បីយកទៅដកដើមប្រឡាក់គ្រឿងបង្គាដើម្បីយកទៅដាក់ក្នុងអាឡឹកដាក់ដើម្បីកាត់ឆ្អាបបងប្អូនឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបន្ទាប់ពីយើងរៀបចំគ្រឿងបង្គាយើងហើយឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមពុះអាឡឹកដើម្បីខ្វៀលយកសាច់វាចេញវ៉ាសាច់ល្អមែនតើបងប្អូនឥឡូវយើងបានយកសាច់ចេញហើយពិតជាទុំល្អមែនទែនឥឡូវយើងចាប់ដើមដាក់បង្គានៅក្នុងអាឡឹកយើងចាប់ដើមដាក់ពងទាតែយើងដាក់ក្រហមចូលខាងលើនេះតាមខ្ចប់អាឡឹកយើងជាមួយនឹងអាលុយញោមខ្ចប់វាហំអញ្ចឹងមក
dương chập đá mà trong lúa để dương thấy đây để tẹt bán vô bán chứ nghe xuống nó phải là dương đọ trên vịt lên người ta đi sạch đấy lấy dương chập đá mà sạ luôn là bơ mới chết vừa ca vô tập đốt được nông rừng đào lên vào dương cái ngọt nè trắng nó tạo tới đi là mỏng cuốn thì dẫn tới thì màu này lấy những cái mơ thành ngọt này để ăn bò một mơ thành ngọt này út mơ thành ngọt nè mỗi pi bay mơ tiếng ngọt nè ngôi mền ten bằng có luôn ngôi nè nhưng mơ lắc dương muốn lắc kia em ta bằng con út mơ tiếng ngọt nè ô ngôi đó cái đầu ồ một bát mưa môi tiết anh ấy là pư thì mọi người gì là trọng đằng là vì chui cũng rất na để trong trăm ông con thao việc phi khăn nó càng cao chui mình đẹp vẹn thì sai hai ồ em ngồi còn mơ ta ngọt nhiều ngồi con là dân ngon nghe một lụa một hộp mây bao chân mà không lụa sạch lụa bơi mà thì thôi vào vòng thôi tuôn lùm mây hòa cái đau một tí phải ngon nhưng lụa là to bị lụa khơi nhà nhanh ấy vì chặt đau cắt đại tràn nhưng món đấy sạch cái phần anh em tích máu tùm non các bạn con sạch em bắt đạ bằng kia đốt ở lật dương mình ô chui ngồi bên kia ngồi tầm mong con một lụa mánh lụa phơi hay là lụa kia ngon
នល្មមនេះតែពណ៌ឡើងដែរrồiបាទវីដេអូយើងក៏មានតែប៉ុណ្្នឹងឯងហើយជាចុងក្រោយសូមអរគុណសម្រាប់ការទស្សនានៅវីដេអូមួយនេះបងប្អូនកុំភ្លេចជួយ Subscribe Channel YouTube Daily Food របស់យើងខ្ញុំដើម្បីទទួលបាននូវវីដេអូថ្មីៗបន្ថែមទៀតជាចុងក្រោយខាង Channel YouTube របស់យើងខ្ញុំសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលាបាយបាយ